Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính thưa toàn thể đại chúng, chiều hôm nay là ngày 13 tháng 4 năm 2016 và chúng ta tiếp tục trong cái ngày thứ 5 của khóa tu học Tịnh Hóa Thân Tâm năm 2016 tại Pháp Quốc. Namo Sakyamuni Bouddha. Nous sommes le 13 avril 2016 et c'est l'après-midi, le 5e après-midi de notre session de purification. Thì sáng hôm nay chúng ta đã bắt đầu nói đến một cái chất liệu rất là quan trọng trong cái con người của chúng ta và trong cái hành tinh của chúng ta đang cư ngụ, đó là nước. Ce matin, nous avions vu que l'élément eau, c'est l'élément primordial dans notre organisme et dans l'univers. Và chúng ta cũng đã nói sơ qua cái tính chất ưu việt của nước so với tất cả những cái loại vật chất khác trong vũ trụ. Tức là bình thường tất cả những vật chất chúng ta có trong vũ trụ mà mình được học từ xưa đến nay, nó chỉ có hai cái tính chất căn bản là tính chất vật lý và tính chất hóa học. Nhưng riêng đối với cái chất liệu đặc biệt là nước này thì nó không những có cái tính chất vật lý, tính chất hóa học, mà nó còn có cái tính chất tâm lý và tính chất tâm linh nữa. Nous avons abordé les qualités, les propriétés ou les caractéristiques, comme vous voulez, supérieures de l'eau par rapport aux autres éléments, puisque les autres éléments ne comportent que deux propriétés, des propriétés chimiques et physiques, alors que l'eau en possède quatre. Và chúng ta cũng đã nói đến cái sự tương quan, không những là cái tỷ lệ của cái chất liệu này đến cái chức năng, cái vai trò của nó ở các bộ phận khác nhau trong cơ thể của mình. Nous avons aussi parlé de la relation entre l'eau et les différents organes, les différentes fonctions au niveau de l'organisme. Và như chúng ta đã học là trong cơ thể của mình thì cái hàm lượng nước nó chứa khoảng 65 cho tới 70% là tối thiểu, và đặc biệt là cái bộ chỉ huy tối cao của mình là não bộ thì nó có thể chiếm tới 85 và 90%. Nous avons aussi appris que le pourcentage de l'eau atteint 70% minimum 70% dans l'organisme, mais ce pourcentage atteint jusqu'à 90% au niveau du cerveau. Và điều này nó cũng được minh chứng rất là rõ ràng bởi vì chúng ta thấy cái nói về thân vật chất của mình thì cái lượng nước nó đã nhiều hơn cái lượng chất cứng. Còn nói về chức năng thì chúng ta thấy rõ ràng là cái chức năng đặc biệt của nước là cái tâm lý tính và cái tâm linh tính, nó lại là cái nguồn chủ yếu cao nhất, và đó là lý do tại sao não bộ của chúng ta lại chứa một cái lượng nước nhiều hơn ở những cơ quan bộ phận khác. Si nous regardons notre corps physique solide, nous observons déjà qu'il y a un grand pourcentage d'eau, 65 à 70%. Bien sûr, si nous regardons les autres corps au niveau psychologique et au niveau spirituel, le pourcentage d'eau devrait être beaucoup plus important. Và chúng ta nhớ lại cái con nguyên tắc số 3 và số 7 mình đã nói hôm trước về cái sự hình thành
của vũ trụ hay là của cái con người của chúng ta. Nous avons vu aussi le principe des cycles de 3 et des cycles de 7, dans la aussi bien dans la formation de l'être humain que dans la formation de l'univers. Thì đứng về phía vũ trụ thì chúng ta nhớ là hôm trước mình nói cái đơn vị vật chất nhỏ nhất của vũ trụ và cái hạt vật chất thì nó gồm có một cái nhân trung tính, một cái hạt điện tích dương và những cái hạt điện tử mang điện tích âm. Đó là 3 yếu tố căn bản để làm nên cái hạt vật chất nhỏ nhất của vũ trụ. Nous avons aussi vu que l'unité, la plus petite unité de l'univers, c'est un atome, et l'atome est constitué en son noyau d'un élément neutre, d'un élément yang et d'un élément yin qui gravite autour. Thì tương tự như vậy, khi mà nó biến thành cái dạng sóng, tức là khi nó rung động nhanh hơn, nó chuyển động lại hơn, nó biến thành cái dạng sóng và cái dạng vi tế hơn hết, nó cũng tạo nên một cái yếu tố số 3, tức là nó có 3 điểm, hay là nó tạo nên những cái tam giác. Cette unité, lorsqu'elle vibre, l'atome lorsqu'il vibre, il crée aussi le cycle de 3, ou bien la forme d'un triangle. Si vous regardez si nous regardons l'onde vibratoire que crée l'atome. Và mình cũng có nói đến cái yếu tố làm cho mình có mặt ở đời, tức là từ cái tham sân si. Nous avons vu aussi les différents phénomènes ou facteurs qui ont poussé à notre existence sur cette terre. C'est les trois, je dirais, pensées, ou les trois énergies qui ont poussé à notre existence. C'est le désir ou la soif d'exister, l'insatisfaction de ne jamais atteindre ce que la vie nous propose, et l'illusion qui pousse à cette existence. Donc c'est aussi trois facteurs, trois phénomènes. Và sau khi mà mình có cái nhân tố đó rồi, mình muốn có được cái thân này, tức là mình cũng đã nói đến cái yếu tố là từ cái thân trung ấm đó, tức là từ cái năng lượng tham sân si đó, mình mượn cái tinh cha và huyết mạng, thì ba cái yếu tố đó phối hợp lại đồng nhất, thì lúc đó mình mới trở thành một cái trứng thụ tinh. Que nous avons aussi vu que de ces trois facteurs, soif, désir, insatisfaction et illusion, lorsqu'ils sont réunis, ils poussent à chercher, à mettre en réunion, à rencontrer le spermatozoïde et l'ovule. Và cái trứng thụ tinh đó là cái nhân tố đầu tiên của sự hiện diện của mình trong cuộc đời này. Donc l'œuf qui se forme de cette rencontre tripartite aussi, puisqu'il y a l'ensemble de l'énergie qui pousse à chercher le spermatozoïde du père et de l'ovule de la mère, va donner un œuf qui est le démarrage de notre existence. Và từ đó nó mượn ba cái chất liệu căn bản của vũ trụ là chất bột, chất đạm và chất béo để làm cho nó càng ngày càng trưởng thành hơn, trở thành một cái con người thực sự. Et cet œuf, pour devenir embryon et plus tard individu, va utiliser les trois aliments
qui sont les féculents, les protéines et les lipides. Và khi nó đã trở thành một cái con người thực sự rồi thì cái này hôm trước mình đã nói, con người chúng ta chia làm 3 phần. Phần thứ nhất là đầu, phần thứ hai là mình và phần thứ ba là tứ chi. L'individu, une fois formé, il va comporter trois parties. La partie supérieure, la partie qui c'est la tête, la partie inférieure c'est le corps et la troisième partie c'est les 4 membres. Và đầu cũng vậy, mình cũng vậy, tứ chi và thậm chí bàn tay, bàn chân thì mình cũng đã nói rồi, khi chúng ta nhìn sâu vào thì nó lại chia làm 3 phần hết tất cả. Si nous regardons plus en détail chaque partie du corps, toutes les parties sont subdivisées en 3 parties. Bây giờ chúng ta trở lại để chúng ta thấy rằng một lần nữa cái nhân tố căn bản tạo nên cái phần thân cứng cáp, tức là cái phần thân vật lý của chúng ta. Cái phần thân vật lý này của chúng ta được tạo nên bởi 70% cho tới 90% là nước. Si nous observons que le corps solide, physique, nous voyons qu'on est déjà, même si c'est un corps solide, c'est représenté par 70% et même jusqu'à 90% d'eau. Và khi chúng ta nhìn lại cái cấu trúc, cái cấu tạo của phân tử nước thì chúng ta thấy rất là rõ ràng, tức là nó cũng được tạo hình bởi 3 cái nguyên tố. En étudiant la molécule d'hydrogène, c'est-à-dire la molécule d'eau, si on regarde la molécule d'eau, on voit qu'elle est formée aussi de 3 éléments. Thì một lần nữa chúng ta thấy nó khẳng định cái mối quan hệ mật thiết từ đầu cho đến cuối, từ cái vi tế nhất, tức là một cái khởi niệm sai lầm của chúng ta, cho đến khi nó hình thành các cái yếu tố vật chất trong vũ trụ, cho tới hình thành con người của mình. Donc ça confirme bien ce cycle de 3, depuis l'énergie non visible, le désir, l'insatisfaction et l'illusion qui existent à l'état énergétique et non visible, jusqu'à l'état le plus grossier, c'est-à-dire l'être humain, donc de l'état énergétique jusqu'à l'état élément constitutionnel du corps, qui est l'eau. C'est aussi 3 parties, 3 éléments réunis, et jusqu'à la formation du corps physique, qui est aussi composé de 3 parties. Và bây giờ chúng ta bắt đầu đi sâu vào 4 cái tính chất căn bản của nước, tức là từ tính chất vật lý đến tính chất hóa học hay là sinh học, rồi tính chất tâm lý và tính chất tâm linh của nó, để thấy được cái sự đặc thù duy nhất, một vật chất duy nhất trong vũ trụ mang được những cái đặc tính ưu việt này. Si nous regardons donc la molécule d'eau, qui est si nous regardons l'eau, les caractéristiques de l'eau, c'est l'élément unique, spécifiquement unique de l'univers, qui comporte les 4 propriétés, que nous voyons sur le schéma à droite, propriétés physiques, propriétés physiologiques, mais dans physiologique c'est chimique, puisque c'est liquide, propriétés psychologiques et propriétés spirituelles. C'est vraiment c'est unique et c'est spécifique à l'eau. Thứ nhất là chúng ta nói về cấu trúc vật lý của nó. Si nous parlons
de sa structure physique, thì khi chúng ta nhìn lại cái cấu trúc vật lý của nó, chúng ta thấy nó được cấu tạo bởi 3 nguyên tố, nhưng mà 3 nguyên tố này lại sắp xếp một cách rất là cân đối, rất là đối xứng, rất là cân bằng, rất là vững chắc. Sa structure physique montre que la molécule d'eau est formée de 3 éléments, mais que ces 3 éléments sont symétriques, sont structurés de manière symétrique et équilibrée. Và chính điều này nó cũng đã dẫn đến một cái tính chất rất là đặc biệt, làm cho cái tính chất vật lý của nó đã khác hẳn với những tính chất vật lý của hầu hết tất cả các chất còn lại trong vũ trụ này. Ce qui conduit à la conclusion que sa structure physique est différente, est spécifiquement différente des autres molécules de l'univers. Chẳng hạn như chúng ta thấy trong vũ trụ, hầu hết tất cả các chất cứng là kim loại, các chất lỏng hay là những chất khí, thì khi mà mình đưa cái nhiệt độ vào, tức là khi mình gia tăng nhiệt độ thì nó sẽ gia tăng thể tích. Ngược lại, khi mình giảm nhiệt độ, mình làm nó lạnh xuống thì nó cũng sẽ giảm cái thể tích. Si nous comparons la molécule d'eau aux molécules gazeuses ou aux molécules de fer, de métaux, lorsque nous augmentons la température, si nous chauffons les métaux ou le gaz, nous allons augmenter leur volume. Et si nous refroidissons les métaux ou l'air, ils diminuent de volume. Nhưng mà riêng cái chất liệu nước thì nó hoàn toàn không rớt vào cái tính cách hai thái cực như vậy, mà nó lại có một cái khoảng cân bằng trung đạo ở giữa, giống như cái cấu trúc của nó. Alors que si nous portons à haute température ou vers les températures froides, l'eau ne se comporte pas comme les métaux et les gaz. Il ne se comporte pas à l'extrême, c'est-à-dire soit augmenter énormément le volume ou diminuer énormément le volume, mais il va avoir un caractère, je dirais, à mi-chemin. Il va se comporter de façon il va emprunter la voie médiane comme montre sa structure. Cụ thể là gì? Cụ thể là chúng ta thấy khi mà mình đưa cái nhiệt độ của nước dưới 0 độ thì cái thể tích của nó sẽ nở ra. Cũng tương tự như vậy, khi mình đưa cái nhiệt độ của nước trên 80 độ cho tới 100 độ thì cái thể tích của nó cũng nở ra. Nhưng mà trong cái khoảng từ 0 cho tới 70 mấy 80 độ thì cái thể tích của nó giữ y nguyên, không thay đổi. L'eau entre 0 et 80 degrés Celsius ne change pas de volume. Alors que si on la chauffe vers les 80 degrés, elle va augmenter de volume, et si on la refroidit à moins de 0 degré, son volume aussi augmente. Và trong cái khoảng nhiệt độ ổn định từ 0 cho tới khoảng 70 mấy 80 đó thì cái thân nhiệt của con người lại nằm ngay chính giữa cái khoảng cân bằng đó nữa, tức là cái khoảng ổn định đó nữa. Thành ra chúng ta thấy một cái tính chất cực kỳ đặc biệt, mà đó là lý do tại sao con người ta lại mang cái thể chất đó nhiều trong cái con người mình. Donc dans cet intervalle de température entre 0 et 80 degrés, nous remarquons que notre température corporelle se trouve juste au milieu, entre les 0 et 80 degrés, d'où, encore une fois, l'importance, la spécificité
c'est la composition en eau de l'organisme humain. Và cái đặc thù thứ hai trong cái tính chất vật lý của nó nữa là chúng ta thấy nó có thể thay hình đổi dạng rất là đa dạng, mà không có một cái thể chất nào mà có nhiều cái hình dạng đa dạng như nó cả. Et aussi, nous sommes toujours dans les propriétés physiques de l'eau, et nous avons vu que l'eau peut se transformer sous une multitude de formes qu'aucun élément n'arrive à avoir. Thì trước hết mình nhìn từ cái tầng thấp nhất, tức là khi nó ở trạng thái cứng, trạng thái đặc, thì chúng ta thấy nó bắt đầu khi mà nhiệt độ nó zero độ trở về âm độ. Thì như vậy nó bắt đầu từ cái trạng thái lỏng, nó chuyển qua cái trạng thái tổ ong, đục, sốt, giống như đường phổi, là giống như những cái tổ ong, tổ mối. Rồi sau đó khi mà nhiệt độ nó hạ dần xuống, nó thấp dần xuống, thì nó bắt đầu nó chắc lại cái khoảng không gian giữa các phân tử, nó nhỏ lại dần. Nhưng mà nó đặc biệt là sao? Cái này là cái người ta không giải thích được, tức là các phân tử thì nó giãn nở ra, thấy không? Các phân tử nó giãn nở ra, thành ra cái thể tích của nó mới gia tăng. Nhưng mà ngược lại, cái khoảng không gian mà giữa các cái lỗ hổng thì nó lại rút lại. Thành ra khi mà nhiệt độ vừa giảm xuống 0 độ, mình thấy cái nước đá nó như là tổ ong, nó sốt. Nhưng mà tại sao khi nó xuống tới âm 10 độ, âm 50 độ, âm 100 độ thì nó hoàn toàn giống như là pha lê, trong suốt, giống như kim cương. Thì cái đó cũng là một cái điều bí ẩn. Quand la température diminue de 0 vers les températures négatives, nous voyons que l'eau change de forme, d'une consistance fluide. Il va petit à petit se solidifier. Mais dans un premier temps, c'est de la glace nouvellement formée. Elle est comment on dit, elle est creuse. Est-ce qu'il y a un adjectif pour désigner cette glace, hein? Elle est un peu spongieuse. Elle est comment? Pas encore. C'est un nid d'abeilles. Voilà. Donc la structure dans les températures légèrement négatives, la structure de l'eau est un peu spongieuse, pas encore compacte. Elle augmente de volume. Et puis petit à petit, quand les températures vont baisser, la glace se solidifie et ressemble à un cristal. Donc elle augmente de volume, mais les espaces entre les molécules d'eau diminuent. Et là, pour le moment, personne n'arrive à expliquer ce phénomène. Thành ra đó là chúng ta thấy nó thay đổi nhiều cái trạng thái cấu trúc khác nhau khi chúng ta đưa nó về âm độ. Donc, résumons, quand les températures baissent vers de plus en plus négatives, l'eau change de structure et change le volume. Elle augmente de volume, certes, et donc normalement, les espaces entre les molécules doivent augmenter, mais ça c'est le contraire. Les espaces entre les molécules d'eau se rétrécissent, mais l'eau augmente de volume. Et là c'est un phénomène que la science n'arrive pas à expliquer. Và khi mình nhìn qua cái hướng bên phải, tức là khi mình gia tăng cái nhiệt độ của nó lên, thì như chúng ta đã nói, khi mà mình đi tới cái khoảng 80 độ trở lên thì nó bắt đầu nó gia tăng cái thể tích, tức là nó đã có sự hòa quyện của những cái khoảng không và những cái phân tử không khí đi vào trong này.
Alors que si nous chauffons l'eau jusqu'à 80 degrés, l'eau augmente de volume. Donc il y a une sorte d'addition, d'ajout, c'est-à-dire que l'eau va se combiner avec les molécules de gaz pour augmenter de volume. Thì như vậy nó cũng hoàn toàn giống cái bên kia, tức là nó giống những cái tổ ong, tổ mối nhưng mà trong trạng thái lỏng thay vì trạng thái là trạng thái đặc. Donc si nous le comparons à la structure de l'eau dans les premières températures négatives, c'est pareil. D'un côté, au froid, elle augmente de volume, elle a des trous, elle a des interstices, mais c'est à un état solide. Alors que si on la porte à haute température, l'eau augmente de volume, se combine aux éléments gazeux, mais elle reste fluide. Và như vậy quý vị đã thấy nó có thể chuyển rất là nhiều trạng thái từ cái bản chất của nó là chất lỏng, nó có thể đi xuống thành ra chất cứng, và mình đã thấy từ từ nó bắt đầu nó chuyển lên cái trạng thái ở trên cao hết là cái chất khí, chất hơi. Si nous regardons si nous regardons l'état de l'eau à des températures différentes, on voit que d'un côté elle se solidifie et de l'autre elle s'évapore. Il y a un mot non, en physique pour expliquer l'état de l'eau vers les vapeurs. Évaporation. Oui. Merci. Thành ra nó đang chuyển thành ra thể hơi, nó chuyển thành thể hơi, và từ cái thể hơi này nó bắt đầu nó bay lên thì nó thành cái gì? Sương, phải không? Sương cũng từ nó, rồi sương mù cũng từ nó, mây cũng từ nó. Tức là rất nhiều cái loại mây khác nhau và rất nhiều loại sương khác nhau do cái tỷ lệ khác nhau của cái hơi nước này mà nó tạo nên. Donc quand elle s'évapore, elle va donner différentes formes d'état d'eau dans la nature, depuis la rosée jusqu'au brouillard, jusqu'aux nuages. Vous voyez que c'est de l'eau, mais avec des structures différentes. Thì chúng ta thấy đó là rất nhiều cái hình thức, đó là rất nhiều cái hình thức khác nhau của rất nhiều cái hình thức khác nhau, nhiều cái hình tướng khác nhau của cái chất lỏng nước. Và khi nó đã bay lên tới bên trên rồi, bây giờ nó rớt xuống trở lại, nó lại hình thành bao nhiêu kiểu khác nhau nữa. Donc quand l'eau s'évapore, elle peut se trouver sous une multitude de formes, et lorsqu'elle se condense pour retomber sur terre, elle peut aussi se retrouver sous une multitude de formes. Thì như vậy chúng ta thấy khi mà nó đã thành mây, sau khi nó thành mây rồi thì bắt đầu nó rớt xuống, nó rớt xuống, thì khi nó rớt xuống thì mình tưởng rằng nó rớt xuống nó trở thành nước lỏng, nhưng mà thực sự không phải. Tức là khi mà nó rớt xuống giai đoạn đầu tiên nó là chất lỏng, nhưng mà trong quá trình từ ở cái chỗ đám mây đó mà nó rớt xuống mặt đất, nó có thể chuyển rất là nhiều cái dạng khác nhau. L'eau qui se trouve au niveau des nuages, lorsque cette eau tombe sur terre, on pense que c'est sous forme liquide, fluide, mais en fait ce n'est pas exact. L'eau va retomber sur terre sous différentes formes. Dans un premier temps, c'est peut-être une forme fluide, une forme liquide, mais petit à petit, elle va prendre
un grand nombre de formes. Thì như vậy cái dạng mà thông thường mà mình gặp nhiều nhất, tức là khi nó rớt xuống, tức là nó rớt xuống dưới dạng nước lỏng thì gọi là mưa. La forme la plus habituelle, c'est la forme liquide, fluide. Nous l'appelons pluie. Cái dạng thứ hai mà mình thấy cũng khá phổ thông, tức là cái dạng của tuyết. Et la deuxième forme de l'eau retombant sur la terre, c'est la neige. Và ngay cả cái bông tuyết này ở mỗi một cái tầng khí quyển của mình và mỗi một cái khu vực hoàn toàn nó khác nhau chứ nó không giống nhau. Et même avec la forme que nous appelons neige, à l'intérieur de la neige, selon différents endroits, selon différentes conditions, la neige n'a pas du tout la même forme, la même structure. Và cái dạng thứ ba mình gặp là cái dạng gọi tiếng Anh đó là icy rain, tức là mưa đá. La troisième forme, ce sont les giboulées, les grêlons, les grêlons. C'est plus froid, quoi. Ce sont des giboulées, non Icy tức là nó là những viên đá. En fait, ce sont des grêlons. Les grêlons, c'est de la glace, non? Non. C'est par la photo? Oui. Et quand ça tombe beaucoup. Tức là khi nó rớt xuống những cái giọt mưa cái gì, hay là những cái giọt đó bình thường mình là giọt nước, thì bây giờ nó rớt xuống những cái giọt đó là những cái giọt giống như viên nước, giống như cục nước đá, nó tròn, nó trong veo luôn, chúng ta gọi là mưa đá, tùy cái kích thước en fait, nhỏ. ce sont des pluies de glace, voilà. Donc, c'est la grêle, la grêle. Et la grêle, c'est de la glace. Thì đó là cái dạng thứ ba, nó hiếm hơn cái dạng tuyết. Và cái dạng thứ tư nữa, tức là nó đi từ trên cao xuống nửa chừng, nó sẽ đổi. Tức là đầu tiên hết là nó là một hạt nước, sau có một lát nó bắt đầu nó biến thành cái hạt đá. Hạt đá xong nó bắt đầu xuống một lúc nữa là một nửa nó trong, một nửa nó đục. Tức là nó giống như một bên là tuyết và một bên là mưa đá. Đó. Donc la quatrième forme d'eau en provenance des nuages, c'est une forme de grêle, mais qui est différent dans la mesure où, c'est-à-dire au début c'est de l'eau, c'est une forme fluide, et puis sur le chemin vers de tomber sur la terre, cette eau fluide, elle se transforme en moitié grêle et moitié neige. Thành ra khi chúng ta lên những cái vùng núi cao khoảng trên 5.500 đến 6.000 mét, chẳng hạn như ở Tây Tạng hay là ở Bhutan, thì mình sẽ thỉnh thoảng là mình sẽ được gặp cái trường hợp này, tức là những hạt mưa nó rớt xuống nửa chừng, bắt đầu nó trong, cái nó đục một nửa, cái bắt đầu nó lăn xuống cái mặt đất. Đó, tức là nó rất là nhiều cái dạng khác nhau. Ce phénomène s'observe dans des hautes montagnes, par exemple des hautes montagnes de plus de 5000 mètres, comme au Tibet, au Bhoutan. On peut observer des pluies qui au départ ce sont des gouttelettes de pluie qui vont à mi-chemin se transformer en une sorte de boule moitié glace, moitié grêle et moitié neige. Et cette boule finit en une sorte de glace qui vont rouler sur les flancs des montagnes. Thì với cái sự đa dạng như vậy, chúng ta thấy là lý do tại sao con người nói riêng và tất cả những cái vật chất, chẳng hạn như cây cỏ, hoa lá, cây trái, nó rất là đa dạng. Bởi vì cái cấu trúc căn bản của nó đã rất là đa dạng. Thành ra những cái gì mà chứa nó trên 50%,
là nó sẽ mang được cái tính đa dạng như vậy. Tout à l'heure, donc j'ai oublié de résumer qu'en fait, l'eau se transforme très vite dans plusieurs états en peu de temps, c'est-à-dire de l'état liquide, elle passe à l'état glace, et puis elle passe à l'état moitié neige, moitié glace, etc. Le maître aussi vient de nous dire que d'où cette multitude de formes, de consistances, de transformation d'état en état explique la multiplicité du règne végétal sur cette terre, dans la nature. Nous avons toutes sortes de fruits, toutes sortes de plantes, toutes sortes de fleurs. Est-ce que j'ai tout dit? Xin thầy nhắc lại cái thầy vừa mới giảng vừa rồi. Tức là chính vì cái sự đặc thù, cái tính chất đặc thù như vậy, thành ra nó có thể chuyển thành ra nhiều cái trạng thái khác nhau. Do vậy mà tất cả những cái vật chất nào mà chứa nó trong cái thành phần chứa nó trên 50% thì nó có cái tính đa dạng. Donc tous les organismes qui comportent plus de 50% d'eau vont être influencés, je dirais, par cette multiplicité de formes et de l'eau, de formes et de particularités, de transformation, de consistance de l'eau. Và bây giờ thì quý vị có thể là sẽ thấy được một cái rất là đặc biệt nữa mà trước nay chúng ta cũng mình vừa nói, tức là khi mà cái nước bình thường mình nghĩ rằng cái nước nó ở trạng thái đặc, tức là trạng thái cứng như vậy, khi nó ở dưới âm độ, tức là khi nó dưới âm độ thì hồi nãy thầy nói là nó sẽ ở trạng thái đặc. Nhưng mà ở đây thì chúng ta xem cái phim này, cái video clip này để chúng ta thấy rằng không phải lúc nào nó cũng ở trạng thái đặc nha. Thì ở đây chúng ta thấy, chúng ta xem kỹ lại thì để mình thấy normalement en dessous de 0 degré, vers les températures négatives, l'eau prend l'eau subit une solidification, c'est-à-dire il va devenir solide. Ça c'est à l'état normal dans la nature. Mais nous allons voir qu'en fait c'est pas toujours dans les températures négatives que l'eau va se solidifier. Thì như quý vị vừa thấy, tức là cái anh chàng này đang cầm một cái chai nước lỏng, nhưng mà anh phải mang áo lạnh, anh quấn khăn quàng cổ, và chỉ cần một cái tác động nhẹ thôi thì nước bắt đầu nó sẽ chuyển thành cái trạng thái đặc cứng liền. Thì mình đang dừng ngang đây để cho quý vị thấy lỏng và đặc. Si nous regardons cette vidéo, nous voyons que la personne qui tient la bouteille, il a des vêtements anti-froid. Il a des vêtements pour le protéger contre le froid. Donc il doit être dans des températures froides. Par contre, il tient une bouteille d'eau à l'état liquide. Et en faisant juste un mouvement, l'eau s'est solidifiée comme si elle est portée à température négative. Bây giờ qua một cái ví dụ khác thì quý vị thấy trường hợp này nó lạnh hơn nữa. Anh chàng này phải mang đến mấy lớp áo da, phải quấn mũ, quấn cổ ra, và chai nước vẫn còn ở thể lỏng. Et cette vidéo nous montre que dans des températures extrêmes, puisque le personnage est vêtu de vêtements anti-froid, et l'eau
à une si basse température est resté à l'état liquide. Et pareil, en faisant un chúng ta mouvement, thấy elle devient compacte, oui, elle se solidifie. thành ra chỉ cần một cái lực nhẹ thôi và chúng ta thấy nó đông rất nhanh, đông nhanh hơn cái hồi nãy. Donc, en fait, il suffit de lui donner une énergie, quoi, en donnant un coup, on lui envoie de l'énergie et l'eau se solidifie de façon très rapide. Thì như vậy khi mình đun nước, thấy không? Hay khi mình đun nước tức là mình thêm năng lượng vào, thì cái này cũng vậy, tức là mình tác động một lực vào, tức là mình thêm một cái năng lượng. Thì mình thấy hồi nãy cái đầu tiên nó đông, tức là nó hóa đặc chậm hơn, cái này nó hóa đặc nhanh hơn, tức là cái nhiệt độ này âm hơn cái nhiệt độ kia. Cái trường hợp thứ nhất nó âm khoảng âm 35 độ C, cái trường hợp thứ hai nó âm gần 50 độ C. Đó, thành ra chúng ta thấy khi mà nó càng âm độ bao nhiêu thì mình tác động một lực, mình thêm một tí xíu năng lượng thì nó sẽ chuyển đạt liền ngay lập tức. La première vidéo montre que l'eau se solidifie assez vite, mais moins vite que dans la deuxième vidéo, qui est instantanée. En fait, dans la première vidéo, la température est de moins 3 degrés, alors que dans la deuxième, elle est de moins 50 degrés. Thành ra mình thấy nội cái tính chất vật lý không thôi, chỉ nội là cái tính chất vật lý không thôi của nó đã quá đặc thù so với tất cả những chất liệu khác, và chính vì cái tính năng đa dạng đó thì đó là lý do tại sao mà đạo Phật nói là một chất liệu thôi, chưa nói sự kết hợp những chất liệu khác. Chỉ một chất liệu thôi mà nó mỗi một cái duyên khác nhau, nó đã biến tướng khác nhau rồi, thành ra cái tính chất vô ngã trong đạo Phật là chúng ta thấy nó rất rõ ngay từ cái chất liệu căn bản. Con xin phép thầy, hình như có một số người có hỏi cái gì ạ? Ngày hồi nãy mấy người đó nói hồi mà cái nước mà nó chậm á thì là cái tầm cái độ đó là bao nhiêu? Là cái première vidéo là từ 35 ạ. Excusez-moi, j'ai mal entendu. En fait, dans la première vidéo, la température était de moins 35. Et dans la deuxième vidéo, c'est vers les moins 48. Mấy người đã xin coi lại video ạ. Cái này nó để ý là nó chậm hơn này. Nó chậm hơn. Cái này để ý nó chậm hơn. Thấy không? Cái này nó đi chậm hơn. Rồi mình qua tới cái bên này, mình coi nó sẽ đi nhanh hơn. Cái ào một cái liền. Mình so sánh giữa hai cái này. Đó, cái này đi chậm. Đó. Thế mà nó ít âm độ hơn, thành ra nó đi chậm hơn. Còn cái bên này nè, rồi thành ra mình mới thấy được cái tính chất vô ngã. Đây là một chất liệu duy nhất thôi, mà mỗi một cái điều kiện khác nhau là nó đã có thể thay hình đổi dạng rồi. Thành ra cái tính chất vô ngã trong đạo Phật mà Đức Phật nói là nó là cái căn bản trong vũ trụ là như vậy. Nous venons de voir rien que les propriétés physiques de l'eau. On n'a pas encore vu les autres propriétés. Et rien dans les propriétés physiques de l'eau, nous avions vu que dans des conditions différentes, l'eau peut se comporter sous une multitude de formes. C'est pourquoi Bouddha a expliqué la non-substantialité de tout phénomène
c'est la base, la non-substantialité de tout phénomène, et autrement dit, la non-existence en soi de tout phénomène. Và cũng từ đó chúng ta thấy được cái tính linh hoạt, cái tính linh hoạt của chúng ta khi mà cái chất liệu căn bản trong con người của mình là nước với những cái đặc tính đặc thù như vậy. Ce qui explique le caractère vivant, dynamique, adaptable de l'être humain, puisque dans notre corps il y a 70% d'eau. Và cũng từ đó thì chúng ta thấy cái tính chất trung đạo của con người nói riêng, và tại sao Đức Phật đã chỉ cho chúng ta để thực tập cái trung đạo. Nếu như trong cái cấu trúc của con người ta mà không có được cái đó, tức là cái nhân tố sẵn như vậy, thì mà mình không thể nào thực tập được cả. Nhưng mà chính vì trong cái cấu trúc căn bản của mình nó đã có được cái tính chất trung đạo đó rồi, thành ra cái phương pháp thực tập mà Đức Phật chỉ ra cho chúng ta trung đạo là như vậy. C'est pourquoi Bouddha nous a enseigné la voie du juste milieu, qui est basée en fait sur la plus petite structure qui se trouve dans l'élément eau de notre corps, qui est déjà une structure médiane symétrique, tripartite, symétrique et équilibrée. C'est la voie médiane, c'est la voie du juste milieu. Và chúng ta thấy cái cấu trúc này cũng vậy. Cái cấu trúc này nó giống y chang như cái tư thế khi mình ngồi thiền. Cái này là cái mông của mình, cái này là cái mông của mình, và hai cái đùi của mình, hai cái đầu gối của mình. Và cái góc độ của cái phân tử nước này y chang cái góc độ khi mà mình ngồi thiền. Donc, observons la structure de la molécule d'eau. Elle nous donne l'image de notre posture assise au moment de nos assises méditatives. La boule rouge, l'oxygène, représente la base qui est formée par notre fesse, les ischions posés au sol, et les deux boules bleues, les atomes d'hydrogène, sont nos deux genoux, les deux jambes formées, les deux genoux posés sur le sol, et l'angle que fait les deux molécules, les deux atomes hydrogène avec l'atome oxygène, c'est l'angle formé au niveau de nos jambes quand nous sommes assis. Và đây là cái tư thế vững vàng nhất, an ổn nhất, như là cái thế tam giác hay là thế kiềm ba chân. C'est la structure la plus stable, la plus calme que l'on peut obtenir lorsque nous voulons calmer ou stabiliser corps et esprit. Và đây cũng là cái lý do chúng ta thấy tại sao Đức Phật của chúng ta thể hiện cái sự ngồi thiền để thành được cái đạo quả, trong khi tất cả những bậc thánh khác thì có người ta chứng